Ăn đi nghe, ăn rồi phù hộ cho tôi với con nè nghe. Không phù hộ là tôi bẻ khổ ông đó. Ủa ông bên chết cha rồi, quên ông người Mỹ. Ông người Mỹ bây giờ nên khánh tiếng Việt ông đâu có nghe. Honey, I love you man. Watermelon. Chà ba lửa. Honey, ít well. Ok. Hay da, tại đây bảo vệ ông chết rồi mà tôi nhớ mà không có thuốc cái gì hết trơn á. Nói qua quên rồi. Tại đây bảo vệ tên ư. Ông chết cũng uổng lắm. Hồi đó còn sống cưng tôi dữ lắm á. Chứ tôi đâu có bèo nhèo như bây giờ đâu.